Chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cái vấn đề về cái dấu hiệu của cái đàn ông bị chết chúa nha các bạn nha. Chết chúa, mất chúa cũng vậy thôi. Thì có rất nhiều bạn đúng ra cái video này mình đã làm bên kênh Săn Bắt Đồng Nai rồi. Nhưng vì cái lý do là cái kênh bên đây thì cũng chưa có đăng cái nội dung này là thứ nhất, thứ hai nữa cũng khá nhiều bạn cứ điện hỏi mình đó là mới nuôi rồi không có dám dỡ cái thùng ra, rồi tìm không được con chúa thì không thể kiểm tra được đàn. Thì do đó thì mình sẽ làm thêm một cái clip bên đây nói về cái nội dung là dấu hiệu của đàn ông mất chúa nha các bạn nha. Đây có một số nó bò ra ngoài thì cái này thì không liên quan, nhưng mà mình sẵn đây mình chia sẻ với các bạn luôn là cái này là cái dấu hiệu của đàn ông nó rất hung nha các bạn nha. Để mình cho các bạn xem. Này là các bạn thấy mình vừa đi tới cái mấy con ong nó đây nè. Đây nè. Đây nè. Các bạn thấy nó rung rung, nó cảnh báo liền, thấy chưa? Thì trường hợp này là đàn ông nó rất dữ nha các bạn nha. Do đó thì tốt nhất đây mình dùng cái giấy cạch tông chút xíu mình khua cho nó hiền bớt. Mình thì không có đeo bảo hộ, mà đúng ra mấy cái bài này mình biết trước mình sẽ mang bảo hộ nha các bạn nha. Thường thì những bài này rất chữ, thấy dấu hiệu cảnh báo vậy là mình biết rồi. Để mình qua đây mình quay cho các bạn xem. Cái này ở đây nó có cái lỗ hở nha các bạn nha. Mình mót ba cái dáng mình ghép lại, đâm ra nó có một tí lỗ hở. Rồi bây giờ để mình sẽ mở thùng ra cho các bạn xem và thế nào gọi là đàn ông, dấu hiệu của đàn ông mất chúa nha. Nó quá hung đi, mình thấy cái dấu hiệu nó hung quá, đâm ra mình phải khua khói nha các bạn nha. Đây các bạn, trong lỗ tổ không còn con nhộng nào nha các bạn nha. Mật thì quá trời nè, các bạn thấy không? Mật lấp lánh luôn nè. Tất nhiên thì các bạn không cần phải tìm chúa làm gì, vì mình nhận được biết được cái dấu hiệu nó thì không cần phải lục tìm con chúa làm gì. Nói chung cái này là mình chỉ chia sẻ đối với những anh em mới vô nghề thôi, tập nuôi ong thôi, xem video mình rồi bắt chước làm theo thôi. Do đó mình chia sẻ cái này thôi, chứ những người ta nuôi ong thì tất cả đều biết cái dấu hiệu của đàn ông mất chúa. Và đây, ngay cầu đầu tiên đây mình cho các bạn xem. Các bạn thấy những cái mũ chúa mà con ong nó tạo ra rất là nhiều luôn nè các bạn nè. Một cái nè, hai cái nè, nhưng mà chúa không có nhộng nha các bạn nha. Tại vì sao? Nó có con chúa đâu đẻ đâu. Nếu như mà có chúa nó đẻ, có nhộng trong bánh tổ này thì nó là chuẩn bị là chia đàn. Các bạn phải phân biệt được đó là chúa chia đàn hay là chúa mất chúa. Và cái đàn này là đàn mất chúa nha. Do đó thì không cần phải tìm chúa, thì nhìn là biết liền. Nhộng đâu có còn thế hệ tiếp cận đâu, chúa nó đâu có còn đẻ được đâu.
Và bài này mất chúa lâu ngày nha các bạn nha. Một cầu. Và tiếp cầu thứ hai để mình cho các bạn xem. Đây nó tạo rất là nhiều mũ chúa luôn nè các bạn nha. Bất cứ chỗ nào nó cũng tạo được. Đây. Mũ chúa chẳng giống ai nè. Cái mũ chúa nhỏ xíu xíu. Tất nhiên mình phải cấu bỏ hết nha các bạn nha. Đây nó quất cho một đống mũ chúa luôn nè các bạn nha. Đây các bạn thấy không? Quá trời mũ chúa luôn. Mật thì rất là nhiều luôn. Đây các bạn. Mật lấp lánh luôn nè. Nhưng mà thật sự thì không có nhộng trong đây. Khi con ong mất chúa lâu ngày nó cũng sẽ sậm màu xuống này các bạn. Con ong thợ nó sẽ sậm màu xuống. Vì là những con ong già không. Nó sẽ sậm màu xuống. Đây và đây là có thể là con ong chúa của mình. Nó bị kẹt cầu nè các bạn. Cái này cũng là cái yếu tố quan trọng. Yếu tố quan trọng nè. Khi các bạn khép cầu các bạn không để ý chúng chết nha các bạn nha. Bây giờ để mình kiểm tra cầu thứ ba luôn. Thì cái trường hợp mà đàn ong mất chúa như thế này thì có vài cách giải quyết, có vài cách để mình giải quyết cái đàn ong của nó, để mình cứu cái đàn ong. Thì lát sau mình cũng chia sẻ luôn để mình tiếp nối cái vấn đề này cái đây. Để mình dỡ ra cầu thứ ba, cầu thứ tư thì nó là tấm chân tầng chưa có xây nha các bạn nha. Mình mới vừa bỏ vô cách đây tuần trước. Đây. Không có một cái lỗ tổ, toàn là mật thôi nha các bạn nha. Không có lỗ tổ nào có trứng cả. Đàn ong thì rất là đông luôn. Quân ong cực kỳ đông luôn. Rồi. Nãy giờ thì mình đậy lại đừng mình lấy cầu bên thùng bên kia nha các bạn nha. Thì đây là cái cầu mình chuẩn bị mình sẽ khắc phục cái việc cái đàn ong này mất chúa nha các bạn nha. Đây cho các bạn xem đây. Thì cái phương pháp này gọi là phương pháp cấp tạo thôi nha các bạn nha. Tuy là nó sẽ không ngon, chúa cấp tạo thì sẽ không bao giờ ngon bằng chúa chia đàn tự nhiên và chúa di trùng nha các bạn nha. Thì tại sao mà nó không ngon bằng cái chúa di trùng là vì nó sẽ chọn bất kỳ cái trứng nào. Khi mà mình viện cầu mình phải lưu ý đây này phía các bạn, có thể nhỏ quá các bạn không nhìn thấy, nhưng mà trong những cái lỗ tổ phía dưới đây nó là trứng mới 1 ngày tuổi thôi nha các bạn nha. Trứng này gọi là trứng chứ chưa gọi là trùng nữa. Thì có 1 ngày tuổi, 1, 2, 3 ngày tuổi cho tới nhộng vít nắp nó đã có. Thì cái này thì nhộng vít nắp này nó đã đen đầu nè, thì nó sẽ sắp nở rồi. Để mình tạo thêm cái thế hệ ong tơ cho nó đi làm tốt hơn. Thứ nhất, thứ hai nữa là những cái trứng này thì nay mai đàn ong này mình bỏ vô là nó sẽ cấp tạo chúa khác nha các bạn nha. Thì khi nó cấp tạo chúa khác
thì tất nhiên đàn ông mình sẽ khắc phục được cái hiện tượng mất chúa. Tuy là chúa nó không ngon, các bạn có thể dùng biện pháp khác, đó là dùng mũ chúa của đàn khác, hoặc là đi bắt một đàn khác nữa nhập chung vô. Còn mình thì thường thì mình sẽ đi bắt một cái đàn khác nhập vô nha các bạn nha, hoặc là mình đi bắt con chúa khác ở trụ điện mình đem về. Đó là phương pháp của mình. Thì video đó thì để mình chia sẻ sau đi, vì hôm nay mình không có thời gian rảnh nữa. Do đó là mình sẽ dùng cái biện pháp gọi là cấp tạo nha các bạn nha. Đây cũng là một cái phương pháp, tuy nó không hiệu quả bằng những phương pháp khác, nhưng mà nó cũng là một cái phương pháp để cấp tạo chú khác thôi. Khi các bạn viện một cái cầu, các bạn cần phải lưu ý. Đối với những đàn ông này thì các bạn cần phải viện là những cái có những cái trứng nè, phía dưới nè. Cái này thì trứng này theo kinh nghiệm của mình thì có mới đẻ tối nay thôi. Trứng 1-2 ngày tuổi có, rồi 2-3 ngày tuổi có. Nói chung là tất cả 4 thế hệ đều có, 3 thế hệ đều có. Trứng nhộng và ấu trùng. Thì để mình khi các bạn muốn viện cầu, các bạn cũng phải lưu ý một điều như thế này. Đây, để mình dỡ thùng ra lại. Để các bạn có thể quyết định là đổi cầu hay là viện cầu. Đối với một đàn ông này nói chung là cũng gọi là đông rồi nha các bạn nha, khá đông. Thì ở đây nó chỉ có 3 cầu thôi, chứ không gọi là 4 cầu được. Vì cái cầu màu đỏ phía trong cùng nó chỉ là một cái cầu mà mình bỏ chân tầng vô thôi, chứ chưa được gọi, nó đã chưa xây đâu. Thì nó mất chúa dễ gì nó xây nha các bạn nha. Thì bây giờ mình sẽ đưa một cái cầu này vô để cho nó nuôi nha các bạn nha, để cho nó tạo chúa và nó nuôi. Và khi đó các bạn sẽ rút bớt một cái cầu ra. Các bạn có thể rút cầu nào cũng được, còn không thì các bạn rút một tấm chân tầng ra. Tấm chân tầng trong cùng này thì nó cũng xây nhấp nhem ra. Đây mình cho các bạn xem đây. Đây, nó đã xây nhấp nhem nha các bạn nha. Và mình sẽ nói chung là mình sẽ lấy cái tấm chân tầng này qua cho cái đàn mình mới vừa rút cầu, để cho nó tiếp tục xây nha các bạn nha. Thì cái đàn mình rút cầu thì nó sẽ hụt ra một cầu. Và sau đó là các bạn lấy cái cầu này. Tất nhiên các bạn cũng có thể bỏ phía ngoài đây, nhưng mà mình không bỏ, mình bỏ vô phía trong. Bỏ vô phía trong làm gì? Các bạn bỏ vô phía trong kiểu này thì nó sẽ nuôi tốt hơn. Nó khá là hung dữ các bạn. Nói chung là video này mình sẽ hơi dài đó nha các bạn nha. Nhưng để làm cái video cho nó hoàn chỉnh luôn, vì có một con ong nó chết, nó hung lên này các bạn. Rồi bước tiếp theo đó là các bạn đẩy hết tất cả số cầu này vô lại. Rồi mình sẽ lấy cái cầu này ra, cái tấm chân tầng này ra. Đây nó mới xây được một số ít này các bạn nha. Thì thường cái đàn ông mắt chúa này nó sẽ cấp tạo phải mất hơn 20 ngày để có một con chúa mới và nó sẽ đẻ.
Do đó là nó sẽ mất một khoảng thời gian dài. Thì mất một khoảng thời gian dài như thế này thì là một số ong già nó sẽ chết đi. Thì đàn quân này nó sẽ hụt xuống. Do đó các bạn cần phải rút bớt cầu, chứ không phải là viện thêm cầu. Đó là cái, chứ các bạn viện thêm cầu thì mai mốt thưa quân nha các bạn nha. Các bạn có thể rút bỏ thêm một cầu nữa cũng được. Nhưng mà thôi, đàn ong này nó cũng còn khá đông. Và mình viện cho nó một cái cầu cũng rất là lớn. Thì nó sẽ có thế hệ tiếp cận rồi. Thì xem như là việc cấp tạo này sẽ, con ong nó sẽ nuôi cái số đó nó cấp tạo nha các bạn nha. Rồi video tới đây cũng khá dài rồi các bạn à. Mình xin chào các bạn và hẹn gặp các bạn ở clip khác nha.